Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình gửi tới các bạn clip nhảy siêu đình, điệu nhảy hấp diêm, điệu nhảy nước chảy pháo hoa bay, có 102. Wow. Hello everyone, today I present to you guys the super smooth skipper. Fire dance, water dance, fireworks. Only one. Trời ơi, trời ơi. Các bạn nghĩ và cảm nhận clip này như nào? Có thấy kích thích không? Mình thì rất kích thích luôn. Thật là nể hai anh chị vũ công này luôn. Phải gọi là đỉnh của chóp phải không các bạn? How do you think and feel about this checkerboard? Do you feel excited? I'm very excited. Really respect these two dancers. Must be called the top of the top, right guys? Các bạn đừng ngại ngùng gì, hãy để lại ý kiến và nhận xét phần trình diễn ngoạn mục này ở phần bình luận phía dưới, cũng như thấy clip này hay thì cho mình xin một like và bấm nút đăng ký kênh, và đừng quên chia sẻ clip này cho nhiều người xem và cổ vũ cho hai anh chị vũ công này nha. Don't be shy. Leave comments on this spectacular performance in the comments section below, and if you find this video good, please give me a like and press the subscribe button, and don't forget to share this video for many people to see and cheer for these two dancers. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chúc các bạn có nhiều niềm vui. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình. Hello, and see you in the next video. I wish you a lot of fun. Thank you for watching all my videos.